Để ngăn ngừa việc tạo mạng bấm răng và có được một cảm giác sảng khoái dài lâu, bạn phải nên thường xuyên đánh răng khi có thể. Khi việc đánh răng không thể thực hiện được, đã có Seagum Silic khác đi đâu. Seagum mới với các hạt làm sạch sẽ làm giảm đáng kể các mảng bám răng so với Seagum thông thường. Seagum Silic Happy Dent mới giúp răng trắng sạch, thơm thở thơm mát.